Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày 11 tháng 11 năm 2022. Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, Ban đại diện của Kiên Giang vừa tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm Ngày Tin Lành đến Kiên Giang. Hôm nay, nhân dịp này chúng tôi sẽ giới thiệu với tất cả quý vị về cái quá trình Đạo Tin Lành du nhập vào Việt Nam. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Kính thưa quý vị, Việt Nam mình hiện nay có khoảng 15 tôn giáo khác nhau, và trong số đó thì Đạo Tin Lành chiếm khoảng 1,09% theo số liệu thống kê năm 2010 của Ban Tôn giáo Chính phủ. Hôm nay chúng ta cùng nhau tìm hiểu về cái quá trình du nhập và phát triển Đạo Tin Lành tại Việt Nam. Thì thưa quý vị, là vào khoảng thế kỷ thứ 19, đầu thế kỷ thứ 20 thì Đạo Tin Lành mới được truyền vào Việt Nam. So với các cái tôn giáo khác từ bên ngoài du nhập vào đó, thì Đạo Tin Lành đến nước ta là muộn hơn tất cả. Cái quá trình hình thành và phát triển Đạo Tin Lành ở Việt Nam nó gắn với hệ phái Tin Lành truyền giáo CMA, tức là tiền thân sáng lập ra Tổng Liên hội Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, và nó được thể hiện qua các cái sự kiện như sau. Năm 1887 thì mục sư tiến sĩ Simpson là cái người sáng lập ra Hội truyền giáo CMA khi mà ông đến truyền giáo ở cái vùng Hoa Nam của Trung Quốc thì đã có sang nghiên cứu cái tình hình tại Việt Nam. Thì sau khi mà ở Việt Nam về thì Simpson đã viết một cái bài báo ở trên tạp chí rằng là cái miền bán đảo Đông Dương đã bị lãng quên quá nhiều. Đại vương quốc An Nam phải được vâng phục cho Đấng Kitô. Tại sao vương quốc An Nam cùng với Tây Tạng lại không được dân sự của Đức Chúa Trời xem như một trong những cái khu vực truyền giáo đầu tiên của cuộc tiến hành mới? Đó là lời của mục sư tiến sĩ Simpson. Và năm 1893 thì mục sư Lê Carter và một số các cái cộng sự của mục sư tiến sĩ Simpson đã có đến Sài Gòn để khảo sát tình hình. Và khi mà ông về báo cáo với tiến sĩ Simpson rằng là cái cánh cửa tại Việt Nam cũng như toàn xứ Đông Dương thuộc Pháp đã mở cho việc rao giảng Tin Lành. Tuy nhiên đến năm 1983, xin lỗi quý vị, năm 1883 đến năm 1911 thì nhiều mục sư hệ phái Tin Lành CMA ở nước ngoài đã đến để truyền bá Đạo Tin Lành vào Việt Nam, nhưng tất cả thì cũng rất là hạn chế. Đến năm 1911 thì mục sư Jacques Ray cùng với các cái cộng sự của ông đã đến được Đà Nẵng, và nhờ ông Bonnet thuộc tổ chức Thánh Kinh Hội giúp đỡ đã xây dựng được cái cơ sở truyền giáo đầu tiên tại Đà Nẵng vào năm 1911. Và năm 1911 thì được xem là cái cột mốc để xác định việc truyền bá Đạo Tin Lành vào Việt Nam. Việc đặt được cái cơ sở truyền giáo đầu tiên tại Đà Nẵng lúc đó đã làm cho lãnh đạo Hội truyền giáo CMA hết sức là phấn khởi, và tiến sĩ Simpson đã tiếp tục bổ sung lực lượng giáo sĩ vào Việt Nam để phát triển đạo. Và cũng từ Đà Nẵng thì các giáo sĩ Hội truyền giáo CMA đã mở rộng cái việc truyền đạo qua các cái vùng lân cận và cử người đi truyền đạo đến miền Bắc, miền Trung. Và sau 7 năm truyền giáo thì đến năm 1918, Hội truyền giáo CMA đã được thành lập với 5 chi hội ở Bắc Kỳ, 6 chi hội ở Trung Kỳ, 5 chi hội ở Nam Kỳ. Cái thời điểm này thì tất cả các cái chi hội đều có giấy phép hoạt động của Khâm sứ Pháp, chính phủ Nam Triều, và đều lấy tên chung gọi là Hội Thánh Tin Lành Đông Pháp. Và từ năm 1914 đến năm 1925 thì dưới cái sự giúp đỡ của một số văn sĩ người Việt, các giáo sĩ Hội truyền giáo CMA đã cho dịch Kinh Thánh ra chữ quốc ngữ để hỗ trợ cho việc truyền giáo.
Trong cái khoảng thời gian này thì hoạt động của Đạo Tin Lành cũng có một số cái dấu ấn nhất định. Cụ thể là vào năm 1921 thì một nhà thờ Đạo Tin Lành đã được xây dựng tại Hà Nội và trường Kinh Thánh cũng đã được mở ở Đà Nẵng trong 3 năm liên tiếp, năm 1924, 25, 26. Tại Đà Nẵng, Hội Truyền giáo CMA đã tổ chức bồi linh hiệp nguyện có tính chất như là một cái đại hội đồng để giải quyết các cái công việc của đạo. Đến năm 1927 thì Hội Truyền giáo CMA tổ chức đại hội đồng để chính thức bầu ra ban trị sự Tổng Liên hội do mục sư Hoàng Trọng Thừa làm hội trưởng và đặt tên là Hội Tin Lành Việt Nam Đông Pháp. Đến đại hội đồng lần thứ 5 năm 1928 thì đã thông qua điều lệ, và đến đại hội đồng lần thứ 8 năm 1936, điều lệ mới chính thức được phê duyệt và thi hành. Riêng về tên gọi thì mãi đến năm 1945 mới đổi tên thành Tổng Liên hội, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Trải qua một cái thời gian hoạt động dài cho đến năm 1954, khi mà cái Hiệp định Geneva, cái biến cố chia đôi Việt Nam thành hai miền Nam Bắc, thì Hội Thánh Tin Lành Việt Nam cũng bị chia làm hai. Và chia làm hai đó là tổ chức Tin Lành miền Nam và Tin Lành Việt Nam miền Bắc. Hai cái tổ chức này sau khi mà bị chia tách ra thì đã có những cái quá trình hình thành và phát triển khác nhau. Thì người ta chia ra làm hai hội thánh. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam và Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc. Hai hội thánh này hoàn toàn độc lập với nhau. Trong cái khoảng thời gian mà năm 1954 đến năm 1975 thì Hội Truyền giáo CMA đã đầu tư tiền của phương tiện, đội ngũ giáo sĩ để xây dựng một cái Hội Thánh Tin Lành miền Nam, tổ chức xây dựng và họ mở rộng các cái cơ sở tôn giáo, kinh tế, văn hóa, xã hội. Cái thời kỳ này thì cả Hội Truyền giáo CMA và Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam đều rất là chú trọng đến việc sử dụng các cái phương tiện truyền thông để biến thành cái lực lượng truyền giáo quan trọng. Cụ thể là trong cái giai đoạn này thì Hội Thánh Tin Lành miền Nam lúc đó đã phát hành rất là nhiều ấn phẩm truyền giáo. Họ xuất bản được cả tờ báo Thánh Kinh Báo, sau đổi thành là Thánh Kinh Nguyệt San, rồi có tờ Niềm Tin, tờ Đuốc Thiêng xuất bản năm 1954, và họ cũng phát hành được khoảng 130 đĩa nhựa ghi 436 bài giảng Kinh Thánh và 354 bài thánh ca. Có chương trình phát thanh hàng tuần trên cái đài phát thanh của chính quyền miền Nam Việt Nam lúc đó. Về tổ chức thì Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam họ xây dựng cơ cấu tổ chức gồm có 3 cấp là Tổng Liên hội, Địa hạt và Chi hội. Năm 1962 thì Đại hội đồng Tổng Liên hội lần thứ 30 được xác định. Hội Thánh Tin Lành miền Nam có 4 địa hạt là Bắc Trung hạt, Nam Trung phần, Nam phần và Thượng Du, tức là Tây Nguyên. Tới năm 1969 thì Đại hội đồng Tổng Liên hội lần thứ 36 chia địa hạt Nam phần thành 2 địa hạt, Đông Nam phần và Tây Nam phần. Rồi chia cái địa hạt Thượng Du thành 2 địa hạt là Trung Thượng Du và Nam Thượng Du. Đến năm 1973 thì Hội đồng Tổng Liên hội lần thứ 39 đã chia cái địa hạt Tây Nam phần thành 2 địa hạt là Trung Nam hạt và Tây Nam hạt. Các cái địa hạt này tồn tại cho đến cái biến cố 30 tháng 4 năm 1975, và đến năm 1976 thì Đại hội đồng Tổng Liên hội lần thứ 42 đã được họp tại Sài Gòn và chia lại các cái địa hạt thành 5 địa hạt và đặt tên gọi mới cho các cái địa hạt đó. Cụ thể là cái địa hạt Liên hội Trung Trung Bộ, địa hạt Liên hội Nam Trung Bộ, địa hạt Liên hội Đông Nam Bộ, địa hạt Liên hội Trung Nam Bộ và địa hạt Liên hội Tây Nam Bộ. Thì bên cạnh cái việc giáo hội, Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam họ kiện toàn về tổ chức
trong cái giai đoạn này thì Hội Thánh Tin Lành miền Nam cũng rất là quan tâm đến cái việc đào tạo mục sư truyền đạo cho giáo hội. Tới năm 1960 thì trường Kinh Thánh Đà Nẵng họ chuyển ra Hòn Chồng ở Nha Trang và đổi tên là Thánh Kinh Thần Học Viện, với cái chương trình đào tạo cử nhân 5 năm và hàm thụ thì 3 năm. Với các cái hoạt động trên thì đến năm 1975 là Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam trở thành cái tổ chức tin lành lớn nhất ở Việt Nam với 146.000 tín đồ, 190 mục sư và 167 truyền đạo, 155 truyền đạo sinh và 530 chi hội. Cùng với cái quá trình phát triển đó thì các cái hội, xin lỗi quý vị, cùng với cái sự phát triển của Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam thì đến tháng 10 năm 2000 có một cái ban vận động đại hội đồng đã được thành lập với 24 mục sư để lo các cái công việc chuẩn bị lập lại giáo hội sau một thời gian dài hoạt động cầm chừng. Thì đến tháng 2 năm 2001 thì tại thành phố Hồ Chí Minh, Đại hội đồng Hội Thánh Tin Lành miền Nam đã được tổ chức với sự tham dự của 382 đại biểu chính thức, gồm có các mục sư truyền đạo và các cái đại biểu được tín đồ chọn lựa từ các chi hội gửi lên. Đại hội đồng này được tính là đại hội đồng lần thứ 43 theo lịch sử của giáo hội. Đại hội đồng đã thông qua một cái bản hiến chương mới gọi là Hiến chương năm 2001 và xác định tên gọi chính thức của tổ chức là Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Và họ bầu ra một cái ban trị sự tổng liên hội gồm có 23 mục sư truyền đạo do mục sư Phạm Xuân Thiều làm hội trưởng, mục sư Dương Thiều và mục sư Tăng Văn Hy làm phó hội trưởng, mục sư Thái Phước Trường làm tổng thư ký, mục sư Phan Quang Thiệu làm tổng thủ quỹ. Tiếp sau đó thì đến đại hội đồng lần thứ 44 và đại hội đồng lần thứ 45 đã được bầu mục sư Thái Phước Trường làm hội trưởng. Và các cái đại hội đồng đều xác định là đường hướng hoạt động của Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam là sống phúc âm, phụng sự Thiên Chúa, phụng sự Tổ quốc và dân tộc. Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam hoạt động theo hiến pháp và pháp luật của chính phủ Việt Nam. Về tổ chức thì cái bản hiến chương năm 2001 thì Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam xây dựng giáo hội gồm có 2 cấp là tổng liên hội và chi hội. Ở các cái tỉnh có ban đại diện hoặc là nhân sự đại diện. Nhiệm kỳ của ban trị sự tổng liên hội là 4 năm, nhiệm kỳ của ban đại diện hay nhân sự đại diện là 2 năm, nhiệm kỳ của ban trị sự chi hội là 2 năm. Ngoài cái cơ cấu ban trị sự, Hội Thánh còn duy trì cơ chế hội đồng giáo phẩm, hoạt động mang tính chất độc lập và ban trị sự tổng liên hội, lãnh đạo hội đồng giáo phẩm và các cái chức danh như là chủ tịch, phó chủ tịch, tổng thư ký và hội đồng giáo phẩm thì có nhiệm kỳ hoạt động là 3 năm. Cùng với các cái việc hình thành cơ cấu mới thì hiến chương năm 2001 họ còn xác định là phải xây dựng một cái giáo hội độc lập và không có phụ thuộc vào nước ngoài. Đó là cái cơ cấu tổ chức cũng như là cái sự hình thành và phát triển của giáo hội Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Bây giờ chúng ta cùng tìm hiểu về Hội Thánh Tin Lành miền Bắc. Thì như quý vị đã biết là khi mà cái biến cố 1954 thì Hiệp định Geneva chia đôi đất nước Việt Nam thành 2 phần, từ vĩ tuyến 17 trở vào phía Nam thì do chính phủ Việt Nam Cộng Hòa nắm quyền, và từ vĩ tuyến 17 trở ra thì do miền Bắc Hà Nội nắm quyền. Thì đạo Tin Lành cũng có 2 miền và cũng có cái sự khác nhau. Ở miền Bắc thì số tín đồ và giáo sĩ họ di cư vào miền Nam rất là đông sau cái biến cố 1954 và chỉ còn lại hơn 1.000 tín đồ và 10 mục sư thôi. Sau 3 năm duy trì và cơ cấu tổ chức lại thì đến năm 1958 miền Bắc đã lập ra giáo hội riêng
và lấy tên là Tổng hội Hội Thánh Tin Lành miền Bắc. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc thì nó xây dựng cơ cấu tổ chức gồm có 2 cấp là Tổng hội và Chi hội ở cơ sở. Đại hội đồng năm 1958 quyết định xúc tiến việc soạn thảo cái điều lệ riêng. Qua cái thời gian soạn thảo tu chỉnh thì cái bản điều lệ chính thức của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc cũng đã được thông qua tại cái Đại hội đồng lần thứ 7 năm 1962, và cái bản điều lệ này cũng được Chính phủ Việt Nam chuẩn thuận với cái tên gọi là bản điều lệ 1963. Thì cái bản điều lệ 1963 xác định cái đường hướng hoạt động có cái nội dung là kính Chúa yêu nước, và sau này thì khi mà giáo hội miền Bắc có những cái sự cải tiến thì cũng vẫn thực hiện cái chủ trương là kính Chúa yêu nước. Đến năm 2004 thì cái hiến chương Hội Thánh Tin Lành miền Nam, xin lỗi quý vị, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc xác định là Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc hoạt động theo hiến pháp và pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Đó là cái cương lĩnh của cái bản điều lệ 1963 đã được sửa đổi. Còn đối với các cái hệ phái tin lành khác thì ngoài cái Hội Thánh Tin Lành miền Nam và Hội Thánh Tin Lành miền Bắc thì còn có một số các cái hệ phái tin lành khác. Thời kỳ năm 1954 đến năm 1975 thì ở miền Nam, bên cạnh Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, đã có từ trước thì cũng còn rất là nhiều các cái tổ chức hệ phái tin lành khác, hoặc là được tách ra từ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, hoặc là từ bên ngoài, chủ yếu là đến từ các cái nước Bắc Mỹ truyền giáo vào, như là Cơ đốc Phục Lâm, An Thất Nhật được truyền vào năm 1929, Mennonite được truyền vào năm 1954, Truyền giáo Cơ đốc Việt Nam năm 1956, Hoàn Cầu Khải Tượng năm 1959, Môn Đệ Đấng Christ được truyền vào năm 1963, Chứng nhân Giê-hô-va năm 1965, Hội chứng của Chúa thuộc phái Ngũ Tuần năm 70. Ngoài ra còn có một số các cái hệ phái khác như là Trưởng lão Thánh Kinh Hội. Thì cho đến sau cái biến cố 1975 thì các cái tổ chức hệ phái tin lành quốc tế họ rút khỏi miền Nam, làm cho cái Hội Thánh Tin Lành trong nước cũng mất đi một số các cái chỗ dựa quan trọng, nên cái sự hoạt động của Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam có giảm đi một ít, có giảm đi đáng kể. Đa số các hệ phái mới truyền vào thì nó tự tan rã hoặc là hoạt động cầm chừng thôi. Đến khi mà tin lành bắt đầu có cái sự phát triển trở lại thì đến năm 2005 ở nước ta có khoảng 50 tổ chức và hệ phái tin lành hoạt động. Trong đó chia làm 3 cái nhóm khác nhau. Nhóm thứ nhất là các cái hệ phái có trước năm 1975 hiện vẫn hoạt động bình thường, như là Cơ đốc Phục Lâm, Truyền giáo Cơ đốc, Môn Đệ Đấng Christ, vân vân. Nhóm thứ hai là nhóm các hệ phái sau năm 1975 thì ngừng hoạt động một thời gian và nay thì cũng được hoạt động trở lại rồi, như là Mennonite, Ngũ Tuần, Trưởng lão Giê-hô-va, vân vân. Và nhóm thứ ba là các cái hệ phái mới truyền vào hoặc là tách ra từ các cái hệ phái cũ, như là Liên hữu Cơ đốc, Móc Mông, Hội Thánh Bốn Phương, Hội Thánh Anh Em, vân vân. Thì hiện nay đó ở Việt Nam có trên 80 tổ chức hệ phái tin lành, trong đó có 13 tổ chức hệ phái đã được công nhận cấp đăng ký hoạt động, gồm thứ nhất là Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc, thứ hai là Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam, thứ ba là Hội Truyền giáo Cơ đốc Việt Nam, thứ tư là Giáo hội Cơ đốc Phục Lâm Việt Nam, thứ năm là Tổng hội Báp-tít Việt Nam Ân điển Nam Phương, thứ sáu là Hội Thánh Mennonite Việt Nam, thứ bảy là Hội Thánh Liên hữu Cơ đốc Việt Nam, thứ 8 là Hội Thánh Tin Lành Trưởng lão Việt Nam, thứ 9 là Hội Thánh Báp-tít Việt Nam, thứ 10 là Ban đại diện các thánh hữu sau ngày của Chúa Giêsu Kitô Việt Nam, thứ 11 là Hội Thánh Phúc Âm Ngũ Tuần Việt Nam,
12 là Hội Thánh Phúc Âm Toàn Vẹn Việt Nam, 13 là Hội Thánh Tin Lành Liên hiệp Truyền giáo Việt Nam. Thì đó là 13 cái tổ chức hệ phái đã được công nhận và được đăng ký hoạt động tại Việt Nam cho đến nay. Thì từ cái sự hình thành phát triển của đạo Tin Lành ở Việt Nam cho thấy đó là ở Việt Nam đạo Tin Lành không có lập ra một cái tổ chức giáo hội mang cái tính thống nhất và phổ quát như là đạo Công giáo, mà họ đi theo cái hướng xây dựng các cái giáo hội riêng lẻ, độc lập với các cái hình thức khác nhau, theo từng cái hệ phái khác nhau. Và trong những cái năm qua thì phần lớn các chức sắc, tín đồ, các cái hệ phái Tin Lành cũng phát huy rất tốt cái phương châm là sống tốt đời đẹp đạo, sống phúc âm giữa lòng dân tộc để phục sự Thiên Chúa, phục vụ Tổ quốc, và cũng chấp hành các cái đường lối chủ trương chính sách của nước sở tại. Là những cái thông tin mà chúng tôi vừa gửi tới để quý vị tham khảo. Nếu có vấn đề thiếu sót, xin quý vị comment ở bên dưới và đóng góp ý kiến để giúp đỡ cho kênh chúng tôi được ngày càng hoàn thiện hơn. Xin kính chúc quý vị một ngày an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị.